Chào, hôm nay thì Mai chia sẻ về cái vấn đề là khi lái một máy bay bà già các bạn sẽ được những cái lợi ích gì. Đây là chỉ góc chia sẻ vui thôi nha cả nhà. Cái điều thứ nhất, khi mà một cái máy bay bà già họ đã trải nghiệm rất nhiều, họ đã va vấp rất nhiều và họ đã hiểu đời rồi. Họ biết rõ họ là ai và họ ở đâu, nên các bạn rất là dễ chiều những cái cô nàng này. Cái điều thứ hai nữa đó là với một cái máy bay bà già họ sẽ trở thành quân sư cho các bạn, bởi vì họ đã trải nghiệm cuộc đời nhiều rồi. Khi mà các bạn ra ngoài gặp những khó khăn thì khi mà về chia sẻ với họ, họ sẽ cho bạn những cái trải nghiệm, những cái lời khuyên rất là hữu ích và đáng tin cậy. Cái điều thứ ba nữa đó là gì? Đó là những cái máy bay bà già, những cái cô nàng này đã có những cái khoản thu nhập tài chính rất là ổn định, nên là về vấn đề tài chính các bạn không cần lo cho họ nữa. Và cái điều thứ tư, cái tiếp nhỏ nhỏ này đó là gì? Đó là khi họ càng già thì gừng gạt già càng cay. Điều này thì mấy anh biết rất là rõ đúng không ạ? Và ai còn phát hiện ra điều gì thú vị hơn nữa thì hãy comment xuống phía dưới.